Hello anh em, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho anh em cách thay thế bộ nhông sinh dĩa cho chiếc XSG 155 của mình. Đây là những dụng cụ mình cần. Thì anh em nếu mà thay ở nhà thì phải cần có một cái cảo sên nha. Ở đây mình thay đổi thông số là 1547 so với cái thông số zin là 1448 của nhà sản xuất. Thì cái thông số này á, nó sẽ phù hợp để mình tăng ga ở tốc độ cao, chứ nó giảm cái độ phọt ở cái số đầu nha, cho nên sẽ không phù hợp với anh em nào ở cái vùng cao hoặc là vùng núi. Mình cần cái độ gọi là cái độ vọt ở những số đầu á, để leo dốc á. Rồi đầu tiên anh em tháo cái màng cá ra. Rồi vô số cho cái dây sên nó cứng lên nè. Thì bây giờ anh em bắt đầu cắt sên nha. Mình sẽ mài cái mắt của nó cho nó mềm đi bớt, cho nó thẳng đi bớt để mình cạo ra cho dễ. Thì đề xuất thay cái này ở nhà thì anh em cũng phải cần có sức khỏe nha. Anh em nào sức khỏe không nhiều thì mình làm khá là nặng đấy. Rồi anh em có thể lấy cái máy mài gốc hoặc là cái máy mài mini như mình cũng được, kiếm mình đã mài hoặc là cái nhám á, mài cho nó thẳng bớt cái phần mắt thôi. Rồi mình sẽ lấy cái cảo mình cạo ra. Đấy, đây thì anh em nhớ canh cho đúng mắt rồi mình vặn vô nha. Đó, đây mới là phần phê nè, khá là nặng đấy. Ông nào mà yếu yếu là phải có người. Đây tôi làm mình cho nên cũng khá là mệt. Cái này thì có người nó đứng kìm giùm thì cũng ok. Đây, anh em dẫn đây nhẹ đúng không? Đó, giờ có thấy khúc nặng nè. Bản chất là clip này tôi cắt bớt rồi đó chứ qua đây quay cũng khá là lâu á. Đấy. Rồi cạo mắt sên ra. Anh dặn mà vừa thấy nó nhẹ bớt á là nó sắp ra rồi đó. Nghe cái tuột là nó ra rồi đó, mình rút ra được rồi, chỉ để lâu quá nó hư á. Rồi xong rồi nè, lấy ra. Đây sên cũ thì cái sên này mình bỏ luôn nha. Thì sên tôi chạy 25.000 cây số rồi cho nên cũng khá là nhọn, chưa có thời gian thay. Thì hôm nay đặt cái bộ sinh dĩa gì của Malay Thái gì đó, Viton mua về rồi thì mới thấy nó cũng tạm thôi nha, chứ nó không có. Rồi anh em tháo cái ốc heo này bằng cái lục giác 8 ly nha. Rồi anh em dặn cái chốt nè, cái chốt sinh này anh em giữ lại nha, đừng giật nha, để cái gì chúng mình xài. Đây nhọn quắt luôn, 25.000 cây số. Có nhiều ông chạy kiểu gì mà mới có 10 mấy ngàn cây mà nhọn quắt luôn rồi, không hiểu nổi. Nhất là mấy ông mà mới chạy xe cứ lên giật thọt là nó dễ nha. Khi mình lên ga đột ngột á, nó sẽ bị giật cái sên ra, nó dễ dàng lắm. Đây anh em tháo bánh sau này. Thì đóng bằng tay hoặc là búa cao su nha, đừng có lấy búa tạ búa sắt mà đóng vô cái cốt nha, đuối lắm á. Anh em cứ giật nhẹ nhẹ là nó sẽ văng ra. Rồi tháo cái thắng đĩa sau ra nè.
anh em kỹ thì lấy cái khăn để lên nha, để cái khăn để lên. Rồi thì mình phải có một cái đồ kê dưới luôn, khăn hoặc là cái bao gì đó để kê cái đĩa nha, để trầy. Rồi đầu tiên anh em sẽ kiểm tra coi cái cao su đùm mình nó còn ấy không, nếu mà nó rã hoặc rách gì đó mình phải thay nha. Ở đây tôi còn ok cho nên tôi để, tôi có rồi, khi nào tôi thấy nó hư thì tôi thay. Rồi tiếp theo anh em sẽ vệ sinh cái ổ nhông nè, với lại cái dự sên đó, vệ sinh sạch sẽ. Ở đây tôi có R17 cho nên tôi lấy tôi xịt vệ sinh luôn, còn mấy ông có dưỡng sên hoặc là cái gì đó mấy ông rửa cũng được, nước rửa chén rửa cũng được nha. Rồi vệ sinh cho sạch sẽ lại. Nhà ông nào không có máy bán nước áp lực thì ráng lấy nước xịt. Xịt tới sau nè, vệ sinh sạch sẽ lại hết. Xịt nước xong thì xịt ký nè, nó khô rồi. Rồi bây giờ mình sẽ gỡ cái ốc đây nha. Thì nếu mà cái đĩa zin á thì người ta có cái keo khóa ren đó nha, cho nên nó sẽ khá là cứng. Lúc dặn ra thì cũng chưa quan trọng lắm, thì tí á, mình dặn vô mình có công thức và nó khá là quan trọng đấy. Thì tôi đề xuất cho mấy ông là nên có một cái kìm, có một cái cây canh lực nha, cái siết lực á, để mình canh lực đúng như hạn sức. Còn ở đây tôi làm theo kiến thức, kinh nghiệm và trải nghiệm đó, nhưng mà nếu mà anh em chưa quen thì anh em phải có một cái kìm canh lực. Rồi dặn ra. Dặn ra thì anh cứ dặn thoải mái đi, cứ đè sát vô mà dặn. Đó. Gõ vài cái này thì có keo ra cái rang á, cho nên nó hơi cứng nha. Đó. Rồi bây giờ sẽ vệ sinh mấy con ốc lại nha. Dung dịch R17 truyền thống, huyền thoại. Thì lâu khá là lâu tôi mới gỡ ra một lần, nên tôi sẽ vệ sinh sạch sẽ là tất cả mọi thứ rồi tôi mới lắp vô. Anh em cũng nên vậy nha, mấy ông nên vệ sinh thường xuyên định kỳ. Tôi đố mấy ông biết hả cái dòng này là gì nè, tôi cũng mới biết luôn, mới đăng lên group hỏi mấy ông kia hả, mấy ông có mấy ông vô la quá trời, tính gỡ ra thấy nó hơi xấu. Kêu mình cái gì cũng hỏi, mình không biết thì mình hỏi, khó khăn quá trời. Rồi vệ sinh lại cái này luôn. Rồi vệ sinh xong thì lau lại cho khô nha, bằng sạch. Cái cây này mấy ông đừng có xịt gì vô thấy cây cốt nè, để mấy ông chỉ lau bằng khăn sạch thôi, rồi chút mình tra mỡ bò lại. Rồi sắp xếp lại đúng vị trí. Rồi là mấy cái ren luôn. Rồi để vô nè, nhông mới Viton, thông số là 14.7 năm sao nha. Ở đây tôi sẽ trét keo khóa ren, thì có cái này nó sẽ an toàn hơn nha. Khi mà mấy ông siết ốc lại nó sẽ khô thì nó giữ con ốc lại, nó không được tuôn ra. Rồi ở đây mới cần công thức nè, thì vẫn là đề xuất là có kìm siết lực nha, siết canh lực đó. Mấy ông sẽ làm theo 2 con ốc đối xứng nha, 6 con thì tặng 2 con ốc đối xứng. Đây là mình vừa dặn cho nó vừa khích lệ thôi nha. Đó, cứ từ từ dặn hết 2 con ốc này xong rồi dặn 2 con ốc kia,
Đó, cứ thế mà làm tới, không có gấp nha. Cái này mà gấp mà mấy ông dặn nó không đều á là nó sẽ bị nghiêng cái bánh xe, nghiêng cái xích, chạy lâu ngày là hư á. Rồi dặn nè, hai bên, hai ngón đối xứng, xong tới hai ngón đối xứng kế bên, xong hai ngón đối xứng kế bên nữa. Dặn vừa cứng lại, dặn vừa cứng ở trên nè. Đây là chưa siết nha, vừa cứng thôi. Đó. Thì ở đây tôi làm vì kiến thức, kinh nghiệm và trải nghiệm, cho nên tôi không có cái kìm siết lực, nói chứ mượn không có, mua ở gần nhà cũng không có luôn, phải đặt Shopee nên tôi làm biếng quá, thôi tôi làm luôn. Rồi đây, siết vừa tay nha. Mấy con ốc này rất là nguy hiểm, mấy ông mà siết nó tuôn một phát là rất là mệt nha. Kiếm không có mua á, phải đi cả hãng rồi, thế này nọ mệt lắm. Rồi có kìm á, thì mấy ông tra cái thông số của nhà sản xuất coi nó bao nhiêu nanomet á, Newton gì đó, thì mấy ông chỉnh rồi siết nó ngay cái lực là được. Đó. Còn mấy ông mà không có kìm siết lực như tôi á thì mấy ông phải có kinh nghiệm nha, không có kinh nghiệm là siết nó banh chỗ này luôn, cắt bét luôn. Rồi xong, cứ nhớ công thức là hai cái con ốc đối xứng, siết từng cái một. Và bây giờ mình sẽ gắn cái nhông trước nè, bằng ốc 8 ly T8 nè. Đó. Canh đúng cái ổ nhông mà nhét vô nha. Rồi cái chốt này thì mấy ông cũng canh đúng cái đó, mấy ông để vô ngay cái răng phía trong đó, mấy ông xoay cho nó dính lại như cái mà nó làm lên đây nè. Rồi cho một miếng keo khóa đen vô. Mấy ông cũng nên mua cái chai này nha, chai này cỡ 50.000 ngoài tiệm sửa xe á, mà không có lên Shopee được. Rồi con ốc này cũng rất là nguy hiểm nè. Đấy, dặn đây, cứ dặn đi. Mấy ông phải nhớ vô số nha. Đó, vừa dính đi là bắt đầu mình siết nè, siết nhẹ, vừa cứng tay là ở đây nha. Mấy ông mà siết mạnh tí xíu nữa là nó tuôn luôn á. Rồi, ok nè. Kiểm tra lại nha, nó phải có độ rơ nha, chứ nó cứng ngắc là không được. Rồi, trước khi mà gắn cái bánh vô thì mấy ông đẩy cái thằng đưa sen này xuống mức thấp nhất nha, xịt cho nó miếng rượu bị bẫy cho nó trơn nè, đút vô cho nó dễ. Bên đây cũng vậy. Ok. Rồi tra mỡ bò lên cái cây cốt, mỡ bò chữ nhiệt nha. Thì ở chỗ mình có một cái công dụng riêng, mỡ bò thường thì mình tra chỗ thường, còn mấy cái chi tiết này á mình tra chữ nhiệt vô. Nó tra vô chỗ này để cái nè. Đấy, hai cái cục inox này nè, hai cục giữ ren này nè, là một bên là cái bự cái nhỏ nha, mấy ông nhớ để ý. Đó, bên đây cũng vậy. Rồi lắp lại, xoay cho nó vô mỡ nè, cho trơn tru. Rồi khúc này cũng khá là mệt nè. Rồi gắn vô thì nhớ để cái gắn đĩa vô trước, để chút mình đẩy lên nó dính vô, nó kẹp vô được. Đó, tôi làm mình cho nên khá là cực nha. Nên có người để phụ. Đó, vừa nhích bánh xe lên vừa đẩy cái cục gạch cho nó dính cái bánh xe lại, thì mình phải lấy cái cốt mình chọt vô này, nó khá là mạnh. Rồi canh ngay cái lỗ bên này, chọt vô cho nó dính lại cái đi. Đấy, rồi cứ canh dỗ nhạo như từ từ. Đó, nó xuyên qua thôi. Rồi đó, xuyên qua rồi lắp mọi thứ vô. Lông đền
tất cả mọi thứ y như cũ nha. Rồi. Rồi, đẩy lên trên nè. Tôi thấy mấy ông hướng dẫn theo trong sinh dĩa mà mấy ông không có hướng dẫn mấy cái chỗ này, nhiều người rất là tò mò. Rồi mình siết sơ rồi nè. Đó, coi cái bánh xe có bị nghiêng không nha, nhìn kỹ lên cái bánh xe có bị nghiêng không. Đây, sơn Ford O-ring 10 ly của DID. Tôi thấy trên cổng sơn nó viết là DID mà ở cái hộp nó lại ghi là Viton. Chả hiểu kiểu gì. Nói chung là chỉ có RK là máy định. Rồi mấy ông cứ luồn đi lên giống vậy nha. Nhớ coi chừng cái chỗ cái mắt sên nha, để cái ngón tay vô đó là nó quay một cái là đứt ngón tay luôn á. Lúc trước có ông nào mà tăng bữa tăng sên gì đó mà đứt ngón tay vô mà nổ máy cho nó quay đưa vô một cái một rớt ngón tay luôn, nguy hiểm lắm nha. Rồi ở đây mình cắt mắt thừa nè, mấy ông cứ chừa cho nó có độ trùng xíu nha, tại vì chút mình còn tăng lại nữa, chứ mà xét quá là một chút gắn vô không được rồi nó mạnh lắm. Ở đây mình cắt 2 mắt đó. Rồi ngay cái vòng tròn thứ 5 ở đây cũng mài ra đó. Mà cho nó vừa xẹp lại rồi bắt đầu mình cạo được rồi, chứ không mài cạo nhiều khi nó gãy cái cây này luôn đó. Khá là nặng nha. Quay đủ kiểu. Rồi mình giới thiệu với ông đó là con chó của tôi. Quay lại nhìn kìa. Đấy, xong rồi. Cái này mình cũng chắc bỏ chứ không có xài nữa. Khi đã mài rồi thì bỏ luôn mấy cái phốt đó nha, tại vì cái mắt chủ nó sẽ có một cái phốt riêng. Rồi cứ ốp vô như thế này. Ok, và con dê. Rồi cái mắt riêng của mắt chủ này thì nó sẽ cho mấy ông một cái bịch mỡ đó. Rồi ở đây tôi sẽ xé ra, gỡ ra, rồi mấy cái bịch mỡ là trét vô cái ron nè, với lại trét vô mấy cái phần của cái mắt chủ nha. Đó, chủ nè. Đó, một cái khóa, một cái chốt với 4 cái phốt. Rồi cha mở vô phốt này. Đó, bỏ vô bọc xong mình xịt mở vô. Cha rồi cho vô đây một miếng này. 4 cái trục nữa, 4 cái đầu trục. Rồi cha mở xong thì bắt đầu bỏ 2 cái phốt vô trước rồi mới cọt vô nha. Xong bắt đầu bỏ thêm 2 cái phốt vô bên này rồi mới bóp cái mắt chủ vô. Đấy. Rồi đối với cái sên phốt cao su này thì mấy ông phải dùng cạo, mấy ông ép vô nha. Chứ nó không phải như sên thường. Sên thường thì nó dễ, nó không có bị cứng ở ngoài. Mấy ông phải thì mấy ông gỡ cái cảo ra, mấy ông rút cái ti ra nè. Đó, mấy ông để cái
cái vòng tròn này mấy ông ép vô. Thì có một số loại nó ép là nó ép hai mắt, mà tôi không có loại đó, không có loại này. Thì bây giờ mình sẽ ép từng cái một chút một nha. Mấy ông vừa siết vô bên này, siết vô dính vô miếng là mấy ông tuôn ra, mấy ông siết vô bên kia, nó đều hai mắt để đừng nó bị lệch nha. Ép vô cái kịch và nó sẽ vô miếng, mấy ông tuôn ra, mấy ông ép mắt bên kia, nó ép qua ép lại cho nó đồng đều nhau nha. Chứ đừng ép một mắt vô nó bị xéo rồi nó sẽ bị nghiêng nha, bị lệch đó. Rồi ép vô thì nói chung cũng đơn giản, nó hơi cực tí xíu thôi. Nếu mà anh em chịu mày mò làm á, thì nó cũng đơn giản thôi. Rồi. Ép nè, ép bên trái rồi ép bên phải. Nó ngay kịch như nó vô một miếng rồi ha, nó là tuôn ra, ép tới bên kia. Canh ngay cái mắt mà ép nha. Nói chung phải kiếm dùng thế, chứ đừng có bẻ cái cây đó. Có nhiều ông xài cái cây này bẻ mạnh quá, cái cây đó cong queo luôn. Rồi ép vô xong rồi đó, thấy cái chốt nó lòi ra rồi đó, thì bắt đầu lấy cái này, lấy cái chốt này gắn vô. Đó, thì mấy ông gắn như tôi làm nè, để cái đầu ở vô xong rồi bóp lại. Đó, bóp đúng về chiều nha. Đó, bóp nó phải khít lại, nó khít lại với cái mắt chủ thì nó mới đúng nha. Nè, khít bên đây đó, với cái chỗ ngay chỗ đó đó, nó cũng khít luôn thì nó mới ok nha. Nó không được hở là phải gỡ ra làm lại. Rồi xả ra nè, xả ốc ra, cái đầu đang đưa sơn lên. Đưa đến vừa tầm. Rồi mấy ông check lại độ căng độ dùng gì đó cho nó hợp lý, đừng có tăng sơn cứng quá nha, tăng phải có độ dùng như thế này đó thì nó mới ổn, chứ mà tăng cứng quá chạy mệt lắm, sai. Rồi tăng bên kia, khóa bên kia lại là bắt đầu dặn bên đây cho nó đều với bên kia. Thì thường tăng sơn tôi sẽ lấy cái thước của tôi đo. Đó. Rồi có một số anh em có thêm cái gọi là cái canh á, gắn vô ngay cái đĩa, canh cho nó ngay thẳng với cái đường xích ở phía trước là ok. Ở đây tôi làm bằng kiến thức kinh nghiệm và trải nghiệm, cũng đề xuất anh em là phải có những cái đó nha. Sên mới nè, còn sên zin thì nó khá là lẫm thiệt, nhưng mà nếu mà chạy đúng kỹ thuật đó, thì nó sẽ không có mau nhanh đòn đâu. Mấy ông chạy với lại tùy theo cái chỗ mà anh em ở nữa, cái đường xấu hay là đường tốt nữa. Đó. Tôi thì đường gì tôi cũng dứt cái đó. Nói chung mình chạy mình đừng có lên ga cái kiểu mà giật cùi chọt á, nó dễ dùng sên đó. Cái sên này, sên zin tôi chưa tăng đưa hết nữa mà còn khá là nhiều, tại vì răng nó mòn nhọn quắt cho nên bây giờ phải thay. Rồi xịt mỡ vô đây, xịt dưỡng sên vô cái ổ nhông, rồi chốt mang cá lại. Ok, bắt đầu sẽ theo dõi thành quả. Mấy ông cho nó quay đi, rồi mấy ông sẽ canh lại cái bánh xe của nó ngay em nha. Thì cái canh bằng mắt á thì nó sẽ chắc chắn nó không thể nào nó ngay bằng cái công cụ được, cho nên lúc nào tôi cũng sẽ đề xuất cho mấy ông là có một cái công cụ nha, hỗ trợ cho mình nó tốt hơn. Anh em nào không có kinh tế thì phải ráng nghiên cứu
mấy ông canh ngay cái bánh xe với lại cái chỗ cái phuộc đó, mấy ông nhìn xuống ngay cái chỗ sáng đó, ông nhìn cái bánh xe, nếu mà nó thẳng một đường đó thì nó ok, còn nếu mà nó quẹo qua quẹo lại thì nó bị lệch nha, thì nó phải canh sên lại, chủ yếu là hai bên nó phải bằng nhau là ok. Rồi sên cũ, sên mới 1547 thì nó sẽ cho cái độ vọt ở cái tốc độ cái hậu á, nó sẽ tốt hơn và nó tăng cái tốc độ tối đa hơn tí xíu so với cái sên zin. Thì mấy ông sẽ có một cái công thức là tăng nhông là sẽ thiên về hậu đó, là chạy nhanh đó sẽ vọt hơn, nhưng mà cái số đầu nó sẽ yếu hơn nha. Còn giảm nhông á, là nó sẽ tăng cái sức mạnh, sức kéo á, rồi lúc đầu nó giảm cái hậu và chạy nhanh thì nó khá là gào. Rồi ok, clip mình tới đây thôi, cảm ơn em đã xem, nhớ like và subscribe kênh, tạm biệt nè.